Cẩu tích, tên khác, cây lông khỉ, lông cu ly, cù liền, cù lần, kim mao, cút báng, co cút bá, nhài cù vàng, đạng pàm. Bộ phận dùng: thân dễ thu hái vào mùa hạ hay mùa đông, cạo sạch hết lông, để riêng dùng làm thuốc, gọi là lông cu ly hay kim mao. Nếu không lấy lông, có thể đốt hoặc rang thân rễ với cát nóng cho cháy hết lông, rồi ngâm nước, rửa sạch, đồ kỹ cho mềm, thái mỏng, phơi hay sấy khô. Khi dùng, tẩm dược liệu với rượu để một đêm rồi sao vàng. Dược liệu cẩu tích là những đoạn thân rễ có màu nâu hay nâu hơi hồng, đường kính 2-5cm, dài 4-10cm, mặt ngoài gồ ghề, chỗ lồi chỗ lõm, xung quanh còn dính ít lông vàng nâu, chất cứng khó cắt, khó bẻ gãy khi khô, vị đắng ngọt. Cẩu tích dễ bị mốc, cần bảo quản nơi khô ráo. Tính vị, công năng: cẩu tích vị đắng ngọt, tính có tác dụng bổ can thận, mạnh gân xương, trừ phong thấp. Công dụng: thân rễ cẩu tích có tác dụng trị thấp khớp, tay chân nhức mỏi, đau lưng, đau dây thần kinh, người già đi tiểu nhiều lần, phụ nữ khí hư bạch đới. Ngày dùng 10-20g dạng thuốc sắc. Người bị bệnh thận hư nhiệt, nước tiểu vàng không nên dùng. Ngoài ra, thân rễ cẩu tích còn có tác dụng chữa đau dây thần kinh hông, chứng đi đái dắt, đi đái xón không cầm được, phụ nữ có thai đau khắp lưng người. Lông vàng phủ xung quanh thân rễ cẩu tích dùng đắp các vết thương, vết đứt tay chân để cầm máu. Các lông đó hút huyết thanh của máu và giúp cho sự tạo máu cục, làm cho máu chóng đông. Theo tài liệu nước ngoài, thân rễ cẩu tích được dùng làm thuốc bổ, thuốc run và trị đau lưng. Những lông vàng và nâu nhạt phủ quanh thân rễ có tác dụng cầm máu nhanh, khi áp dụng thích hợp gây cầm máu mau mạch theo cơ chế cơ học. Bài thuốc có cẩu tích: 1. Phong thấp, chân tay tê bại, không muốn cử động. Cẩu tích 20g, ngưu tất 8g, mộc qua 12g, tang chi 8g, tùng tiết 4g, tục đoạn 8g, đỗ trọng 8g, tần giao 12g, quế chi 4g, nước 600ml, sắc còn 250ml, chia 2 lần uống trong ngày. 2. Chữa đau lưng mỏi gối do thận hư yếu. Cẩu tích 20g, rễ gối hạc 20g, củ mài 20g, rễ cỏ xước 12g, bổ cốt toái 16g, dây đau xương 12g, thỏ ti tử 12g, tỳ giải 16g, đỗ trọng 16g, thêm nước, sắc uống. 3. Chữa đau nhức ngang lưng. Cẩu tích 15g, ngưu tất 10g, đỗ trọng 10g, sinh mễ nhân 12g, mộc qua 6g, nước 600ml, sắc còn 200ml, chia 3 lần uống trong ngày. Có thể thêm 20ml rượu vào nước sắc khi uống thuốc, nếu người bệnh uống được rượu. 4. Chữa thận hư, sống lưng đau mỏi, đái luôn, vãi đái, bạch đới, di tinh. Cẩu tích 16g, thục địa 12g, đỗ trọng 10g, ô ruột, củ súng, dây tơ hồng, quả kim anh đều 8g, sắc uống. 5. Chữa phong thấp đau nhức khớp xương, tay chân yếu, mỏi hoặc bại liệt co quắp. Cẩu tích 16g, tục đoạn, cốt toái bổ đều 12g, độc hoạt 10g, xuyên khung, bạch chỉ đều 4g, sắc uống. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu video này hữu ích, hãy like và chia sẻ nó lên Facebook, Zalo cho nhiều người cùng biết. Để tiếp tục xem, các bạn hãy chọn một trong những video đang đề xuất trên màn hình hoặc đăng ký kênh và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều video hữu ích khác.